Cập nhật tình hình xung đột Đông Âu, ông trùm Wagner bất ngờ dự đoán Ukraine sẽ đạt được mục đích của cuộc phản công, dễ dàng giành lại lãnh thổ. Thực hư chuyện Nga cấm đưa tin về Wagner trên truyền thông và việc ông Prigozhin đang lên kế hoạch đảo chính. Tổng thống Belarus kêu gọi các nước gia nhập liên minh với Nga để sở hữu lá chắn hạt nhân. Các tin tức nổi bật khác, Trung Quốc kêu gọi Nhật Bản ngừng áp đặt biện pháp kiểm soát xuất khẩu chip. Hàn Quốc nhắm mục tiêu trở thành một trong những nhà cung cấp vũ khí lớn nhất thế giới. Đảng Lao động Triều Tiên tổ chức cuộc họp toàn thể vào tháng 6. Các phe tham chiến Sudan tuyên bố sẵn sàng gia hạn lệnh ngừng bắn. Tay vợt nữ Ukraine quyên góp toàn bộ tiền thắng giải cho trẻ em ở quê nhà. Kỳ lạ, nước kênh ở thành phố Venice của Ý chuyển sang màu xanh. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay. Tiếp tục diễn biến trên chiến trường Đông Âu, mới đây nhà sáng lập tập đoàn lính đánh thuê Wagner do Điện Kremlin hậu thuẫn, ông Yevgeny Prigozhin đã bất ngờ dự đoán rằng Ukraine sẽ dễ dàng giành lại lãnh thổ từ Nga thông qua cuộc phản công. Ông Prigozhin đưa ra viễn cảnh ảm đạm bên trong cuộc thảo luận gần đây với blogger Konstantin Dongov. Lãnh đạo Wagner cũng vạch ra một kịch bản lạc quan đối với Nga, nhưng cũng lưu ý rằng kết quả này khó xảy ra. Theo vị tỷ phú 61 tuổi, kịch bản có nhiều khả năng xảy ra hơn là Ukraine sẽ khôi phục biên giới trước năm 2014, nghĩa là họ thành công giành lại quyền kiểm soát bán đảo Crimea được Nga tuyên bố sáp nhập cách đây 9 năm. Vùng lãnh thổ này mang ý nghĩa địa chính trị quan trọng do có vị trí địa lý nằm dọc Biển Đen. Bất kỳ bên nào kiểm soát Crimea sẽ có quyền tiếp cận các cảng biển quan trọng. Ukraine sẽ tấn công Crimea và cố cho nổ cây cầu nối bán đảo với đất liền Nga để cắt đứt các tuyến đường vận chuyển. Kịch bản này hoàn toàn bất lợi cho chúng ta, vì vậy chúng ta phải sẵn sàng cho một cuộc chiến khó khăn phía trước, ông Prigozhin nhấn mạnh. Bên cạnh đó, lãnh đạo Wagner cũng đề ra một số đề xuất giúp Nga giảm thiểu tổn thất trong xung đột. Ông Prigozhin cho rằng Moscow nên ban hành thiết quân luật, thực hiện đợt huy động quân mới, đồng thời tăng cường nguồn lực và ngân sách quốc phòng như sản xuất thêm đạn dược. Trong khi đó, ở kịch bản lạc quan hơn được ông Prigozhin đề ra, các đồng minh phương Tây của Ukraine vốn cung cấp hàng tỷ đô la tiền viện trợ cho nước này sẽ cảm thấy mệt mỏi với cuộc chiến. Ukraine sẽ chấp nhận ngồi vào bàn đàm phán. Nhưng dù vậy, Điện Kremlin cũng sẽ chỉ có thể giữ được phần lãnh thổ mà quân đội họ kiểm soát. Trong một cuộc phỏng vấn khác trên phương tiện truyền thông, lãnh đạo Wagner, ông Yevgeny Prigozhin cho biết ông tin chắc rằng các quan chức cấp cao của Điện Kremlin đã cấm đưa tin về ông trên các phương tiện truyền thông nhà nước, đồng thời cảnh báo rằng biện pháp gây hiểu lầm sẽ khiến người dân Nga phản ứng dữ dội. Ông Prigozhin, người sáng lập nhóm lính đánh thuê Wagner và là người nổi tiếng bậc nhất trong số các đồng minh của Tổng thống Vladimir Putin. Ông đã nhiều lần chỉ trích các chỉ huy quốc phòng Nga vì chậm trễ trong việc chuyển giao đạn dược cho các lực lượng Wagner ở Bakhmut. Khi được hỏi về lệnh cấm đưa tin về ông trên các phương tiện truyền thông nhà nước Nga, ông Prigozhin đã sử dụng một loạt câu ngạn ngữ Nga để phản hồi. Ông nói, thứ bị cấm đoán luôn là thứ ngọt ngào hơn cả. Ông Prigozhin nói, Wagner không phải là một miếng xà phòng trơn trượt mà người ta có thể đưa đầy khắp nơi. Wagner là một cái dùi, là một con dao găm. Việc các quan chức cấp cao của Điện Kremlin không cho phép người khác bàn luận về Wagner sẽ chỉ tạo ra mâu thuẫn đối với người dân. Điện Kremlin vẫn chưa phản hồi về phát biểu của ông Prigozhin. Trong khi đó, một cựu sĩ quan Nga mới đây đã cáo buộc ông Prigozhin lên kế hoạch đảo chính chống lại lãnh đạo đất nước. Cụ thể, cựu sĩ quan Nga Igor Girkin cũng đã cáo buộc ông Prigozhin liên tục vi phạm luật kiểm duyệt của Nga nhằm mất uy tín của quân đội. Ông Girkin lưu ý rằng ông Prigozhin đã ra lệnh cho lực lượng Wagner rút về căn cứ Wagner sâu bên trong nước Nga trước thềm phản công của Ukraine. Ông cũng nói rằng các binh lính của Wagner chưa bao giờ tuyên thệ sẽ không tham gia chiến đấu chống lại Nga. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko trong bài phát biểu trên kênh truyền hình Russia 1 hôm 28 tháng 5 cho biết bất kỳ quốc gia hậu Xô Viết nào muốn bổ sung thêm một lớp phòng thủ bằng vũ khí hạt nhân, họ nên phát triển mối quan hệ chặt chẽ hơn với Moscow, cụ thể là gia nhập nhà nước Liên minh Nga và Belarus. Khi được hỏi về bình luận gần đây của Kazakhstan về mức độ quan hệ giữa Moscow và Minsk, ông Lukashenko trả lời,
Không ai phản đối Kazakhstan hay các quốc gia khác phát triển mối quan hệ gần gũi với Nga như chúng tôi đang có. Trước tiên, hãy gia nhập nhà nước Liên minh Nga và Belarus, sau đó tất cả sẽ có vũ khí hạt nhân. Nhà lãnh đạo nói thêm, đồng thời lưu ý đây là ý kiến cá nhân của ông, không nhất thiết tương đồng với quan điểm của Nga. Đầu tuần này, Tổng thống Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev nhận định Nga và Belarus có mức độ gắn kết hơn so với mối quan hệ của họ và các thành viên khác của Liên minh Kinh tế Á-Âu. Ông Tokayev khẳng định, Nga và Belarus có thể có chung một vũ khí hạt nhân cho cả hai nước. Theo thông tin từ Bloomberg, Tổng thống Nam Phi ông Cyril Ramaphosa mới đây đã thành lập một hội đồng gồm 3 thành viên để điều tra về cáo buộc của Mỹ rằng liệu tàu Nga có lấy vũ khí khi cập cảng ở phía nam thủ đô Cape Town của Nam Phi vào tháng 12 năm ngoái hay không. Vào tháng này, Đại sứ Mỹ tại Nam Phi, ông Reuben Brigetti đã nói rằng con tàu Nga mang tên Lydia đã đến cảng Simontor để lấy vũ khí. Cáo buộc của ông Brigetti đã khiến đồng Brent của Nam Phi sụt giảm hơn 5% trong vòng 4 ngày. Các cuộc tranh cãi ngoại giao tiếp theo có nguy cơ ảnh hưởng các hiệp định thương mại của Nam Phi với Hoa Kỳ. Văn phòng Tổng thống Nam Phi hôm 28 tháng 5 cho biết, ban hội thẩm sẽ hoàn tất cuộc điều tra trong vòng 6 tuần sau khi được bổ nhiệm và dự kiến sẽ đệ trình báo cáo lên Tổng thống trong vòng 2 tuần sau khi kết thúc công việc của mình. Ban hội thẩm có thể yêu cầu gia hạn khung thời gian này nếu thấy cần thiết. Nếu báo cáo được thực hiện đúng hạn, có thể sẽ được trình lên Tổng thống Nam Phi trước khi nước này tổ chức hội nghị thượng đỉnh BRICS vào tháng 8 năm nay. Tổng thống Nga Vladimir Putin nằm trong danh sách khách mời tham dự hội nghị. Sự kiện này sẽ có nguy cơ làm suy yếu đồng Brent hơn nữa. Hội đồng sẽ bao gồm thẩm phán đã nghỉ hưu Phineas Mojapelo cùng với luật sư Lea Grabash và chính trị gia Enver Sote. Chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật khác, theo thông báo của Bộ Thương mại Trung Quốc hôm 29 tháng 5, Bộ trưởng Thương mại nước này ông Vương Văn Đào đã kêu gọi Nhật Bản ngừng theo đuổi biện pháp sai lầm, đó là áp đặt việc kiểm soát xuất khẩu chip nhằm vào Trung Quốc. Ông Vương đưa ra nhận xét này trong cuộc hội đàm với Bộ trưởng Thương mại Nhật Bản Yasutoshi Nishimura vào ngày 28 tháng 5 tại Hội nghị Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC. Ông Vương nói rằng Nhật Bản đã phớt lờ sự phản đối và ý kiến mạnh mẽ của Trung Quốc trong ngành bán dẫn và hành động của Nhật Bản đã vi phạm nghiêm trọng các quy tắc kinh tế cũng như thương mại quốc tế. Bộ Thương mại Trung Quốc dẫn lời ông Vương cho biết Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Nhật Bản để thúc đẩy hợp tác thiết thực trong các lĩnh vực kinh tế và thương mại quan trọng. Cũng ở khu vực Đông Bắc Á, theo thông tin từ Reuters, mới đây Hàn Quốc hiện đang dùng thỏa thuận vũ khí trị giá 13,7 tỷ đô la với Ba Lan, thỏa thuận lớn nhất từ trước đến nay của Seoul, để đặt nền móng cho việc phát triển vũ khí. Đây là lĩnh vực mà các công ty quốc phòng của hai quốc gia đều hy vọng rằng sẽ có thể cung cấp cho thị trường quân sự đang thiếu thốn của châu Âu trong tương lai. Theo Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, doanh số bán vũ khí toàn cầu của Hàn Quốc đã tăng mạnh lên hơn 17 tỷ đô la vào năm 2022, trong khi năm 2021 là 7,25 tỷ đô la. Việc này diễn ra giữa lúc các nước phương Tây tranh giành mua vũ khí cho Ukraine và căng thẳng gia tăng ở các điểm nóng khác trên toàn cầu. Các quan chức Hàn Quốc và Ba Lan cho biết quan hệ đối tác của cả hai sẽ giúp họ chinh phục thị trường vũ khí châu Âu, thậm chí vượt ra ngoài cuộc chiến Ukraine, khi Seoul có thể cung cấp vũ khí chất lượng cao nhanh hơn các nước khác và Ba Lan cung cấp năng lực sản xuất và đường dây bán hàng vào châu Âu. Các quan chức chính phủ và công ty bao gồm cả những người trực tiếp tham gia vào các thỏa thuận giữa Hàn Quốc và Ba Lan cho biết, thỏa thuận này cung cấp một kế hoạch chi tiết để Hàn Quốc có thể sử dụng các quan hệ đối tác và mở rộng phạm vi tiếp cận sang một lục địa mới, thúc đẩy cho mục tiêu trở thành một trong những nhà cung cấp vũ khí lớn nhất thế giới. Ông Kim Hyong-chol, Phó Giám đốc tại Cơ quan Mua sắm Quốc phòng Hàn Quốc cho biết, chúng tôi quyết định cung cấp công nghệ cho Ba Lan. Chúng tôi có thể cùng chế tạo và sản xuất hệ thống vũ khí, sau đó xuất khẩu các hệ thống vũ khí đó sang các nước lân cận. Ông Kim nói thêm rằng Hàn Quốc đã giới thiệu vũ khí của mình cho Ba Lan trước đó, nhưng cuộc chiến giữa Nga và Ukraine nổ ra đã làm tăng sự quan tâm của Ba Lan. Ông cho biết thêm. Sau chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan vào tháng 5 năm 2022 để kiểm tra vũ khí của Hàn Quốc, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã gặp Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda bên lề hội nghị thượng đỉnh NATO vào tháng 6 cùng năm. Thỏa thuận giữa cả hai đã hoàn tất vào tháng 1 sau đó. Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, vũ khí của Hàn Quốc được thiết kế tương thích với các hệ thống của Mỹ và NATO. Nước này là nhà cung cấp vũ khí lớn thứ 3 cho NATO và các quốc gia thành viên. Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA hôm 29 tháng 5 đưa tin nước này sẽ tổ chức cuộc họp toàn thể lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương khóa 8 Đảng Lao động Triều Tiên vào đầu tháng sau.
Theo nguồn tin, cuộc họp sẽ xem xét việc thực hiện các kế hoạch kinh tế quốc gia trong nửa đầu năm 2023, cũng như thảo luận về những chính sách quan trọng. Hội nghị Trung ương trước đó diễn ra vào tháng 2, tập trung bàn về việc cải thiện nền kinh tế và lĩnh vực nông nghiệp trong bối cảnh Triều Tiên đối mặt tình trạng thiếu lương thực. Việc Triều Tiên tổ chức cuộc họp toàn thể 2 lần chỉ trong vòng 6 tháng đầu năm là điều chưa từng có tiền lệ. Thông thường, nước này sẽ triệu tập Hội nghị Trung ương 1 đến 2 lần trong một năm. Ở Trung Đông, Quốc vương Oman Haitham bin Taib al-Said vào hôm 28 tháng 5 đã gặp Tổng thống Iran, ông Ebrahim Raisi tại thủ đô Tehran. Được biết, quốc vương đang có chuyến thăm 2 ngày đến Iran để tập trung thảo luận về các vấn đề ngoại giao và an ninh khu vực. Chuyến thăm diễn ra sau khi Oman tham gia làm trung gian cho cuộc trao đổi tù nhân giữa Iran và Bỉ. Oman từ lâu đã là bên hỗ trợ Iran đối thoại với phương Tây và đã đứng ra làm trung gian để trả tự do cho một số công dân nước ngoài và công dân mang hai quốc tịch. Vào hôm 27 tháng 5, Oman đã hỗ trợ việc trả tự do cho một nhân viên cứu trợ người Bỉ. Người này đã bị bắt vào năm 2022, bị kết án 40 năm tù và chịu 74 roi về các tội danh bao gồm cả gián điệp. Đổi lại, Bỉ đã thả một nhà ngoại giao Iran bị kết án 20 năm tù vì liên quan đến một âm mưu đánh bom bất thành ở Pháp. Đài truyền hình nhà nước Iran đưa tin rằng Iran và Oman sẽ ký ít nhất 4 thỏa thuận trong lĩnh vực kinh tế, đầu tư và năng lượng. Đồng thời, ông Haitham và ông Raisi sẽ thảo luận về các vấn đề như mối quan hệ căng thẳng của Tehran với Ai Cập và chương trình hạt nhân của Iran. Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh Iran cũng phải đối mặt với những chỉ trích mới về vấn đề nhân quyền, cũng như vấn đề gửi máy bay không người lái cho Nga. Tehran phủ nhận việc cung cấp máy bay không người lái để sử dụng trong xung đột. Cũng trong ngày 28 tháng 5, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã khánh thành một khu phức hợp quốc hội mới ở New Delhi. Nhà lãnh đạo đã tổ chức các buổi cầu nguyện theo truyền thống của đạo Hindu bên ngoài khu phức hợp với sự tham dự của các bộ trưởng. Chính phủ Ấn Độ cũng đã cho lưu hành một đồng xu 75 rupee đặc biệt để đánh dấu việc khai trương khu phức hợp trị giá 145 tỷ đô la Mỹ. Khu phức hợp nằm cạnh tòa nhà Quốc hội cũ do kiến trúc sư người Anh Edwin Lutyens và Herbert Barker xây dựng vào năm 1927, 2 thập kỷ trước khi Ấn Độ giành được độc lập. Tòa nhà di sản này sẽ được đổi thành nhà bảo tàng. Lễ khánh thành diễn ra một năm trước cuộc bầu cử quốc gia vào năm 2024. Đảng Bharatiya Janata BJP, cánh hữu của ông Modi, đang tìm kiếm nhiệm kỳ thứ 3. Hơn 20 đảng đối lập đã tẩy chay sự kiện này, cho rằng ông Modi đã vi phạm nghi thức khánh thành khu phức hợp mới và cố thu hút sự chú ý, khi lẽ ra nó phải được thực hiện bởi Tổng thống Draupadi Murmu, người đứng đầu nghi lễ của nhà nước. Bà Supriya Sule, một lãnh đạo phe đối lập, nói với hãng tin ANI rằng việc khánh thành một tòa nhà quốc hội mới mà không có sự tham dự của phe đối lập có nghĩa là không có một nền dân chủ trong nước. Lãnh đạo Đảng Quốc hội đối lập Rahul Gandhi viết trên Twitter, Quốc hội là tiếng nói của người dân, Thủ tướng đang xem lễ khánh thành tòa nhà Quốc hội là lễ đăng quang. Liên quan đến cuộc xung đột ở Sudan, lực lượng vũ trang Sudan hôm 28 tháng 5 đã đưa ra tuyên bố bày tỏ sẵn sàng đàm phán với lực lượng bán quân sự RSF để tiếp tục gia hạn thỏa thuận ngừng bắn tạm thời ở Sudan. Trước đó, đại diện của quân đội Sudan và lực lượng bán quân sự RSF đã ký thỏa thuận ngừng bắn 7 ngày vào ngày 20 tháng 5. Thỏa thuận có hiệu lực vào lúc 21 giờ 45 giờ Khartoum vào ngày 22 tháng 5, 48 giờ sau khi ký kết, và sẽ hết hạn lúc 21 giờ 45 giờ Khartoum vào ngày 29 tháng 5. RSF cho biết hôm 28 tháng 5 rằng đã sẵn sàng thảo luận về việc gia hạn thỏa thuận ngừng bắn. Các cuộc đụng độ ở Sudan đã gây ra cái chết cho 866 thường dân và làm bị thương 3.721 người khác kể từ khi nổ ra vào ngày 15 tháng 4. Bộ Y tế liên bang của đất nước cũng tuyên bố hôm 28 tháng 5 rằng một số bệnh viện ở Khartoum, Nam Darfur và Trung Darfur đã không còn hoạt động do xung đột. Trong đó chỉ riêng ở Khartoum có tới 30 bệnh viện không còn hoạt động. Trong khi đó, Đại sứ quán Ý tại Sudan cùng ngày đã được chuyển đến thủ đô Addis Ababa của Ethiopia do giao tranh đang diễn ra giữa các tướng lĩnh đối địch ở Sudan. Bộ Ngoại giao Ý cho biết đại sứ nước này tại Sudan, ông Michel Thomasi, cùng với một số cộng sự và lực lượng quân sự Carabinieri đã đáp chuyến bay vào sáng Chủ nhật tại Addis Ababa. Nơi đây, Đại sứ quán Ý tại Khartoum sẽ tạm thời được tái lập tại cơ quan đại diện ngoại giao của Ý ở Ethiopia. Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Antonio Tajani cho biết
Đại sứ Tomasi và nhân viên của chúng tôi sẽ tiếp tục đảm bảo rằng văn phòng thực hiện đầy đủ các chức năng từ Addis Ababa nhằm đảm bảo tốt nhất sự đóng góp của Ý cho các nỗ lực hòa bình của Sudan. Xung đột giữa quân đội Sudan và nhóm bán quân sự lực lượng hỗ trợ nhanh RSF nổ ra vào ngày 15 tháng 4 đã khiến thủ đô Khartoum rơi vào hỗn loạn với những trận chiến khốc liệt, tình trạng vô luật pháp và nhiều dịch vụ cơ bản bị cắt đứt. Hậu quả là hơn 1,3 triệu người phải rời bỏ nhà cửa, đe dọa gây bất ổn cho khu vực. Lệnh ngừng bắn kéo dài một tuần do Mỹ và Ả Rập Saudi làm trung gian sẽ hết hạn vào tối ngày 29 tháng 5. Người dân cho biết đụng độ vẫn diễn ra ở thủ đô Khartoum của Sudan trong tối 28 tháng 5. Trong khi đó, theo các nhà giám sát nhân quyền, giao tranh khốc liệt đã tái diễn tại thành phố El Fasher, phía tây tỉnh Darfur. Tiếp tục chương trình là các tin tức xã hội, văn hóa, thể thao đặc sắc. Hôm 28 tháng 5, một lễ tưởng niệm đánh dấu 100 năm cuộc nội chiến Ireland kết thúc đã được tổ chức tại thủ đô Dublin của nước này. Thủ tướng Ireland Leo Varadkar và cấp phó Michelle Martin đã đặt vòng hoa tại khu vườn tưởng niệm. Đài truyền hình Ireland RTE đưa tin, thân nhân của những người thiệt mạng ở cả hai bên trong xung đột cũng dự sự kiện này. Cuộc nội chiến chia rẽ các gia đình, thị trấn làng mạc của Ireland bắt đầu vào ngày 28 tháng 6 năm 1922 và kết thúc vào ngày 24 tháng 5 năm 1923. Ước tính đã cướp đi sinh mạng của khoảng 2.000 người. Cũng vào cuối tuần qua, tay vợt người Ukraine Elina Svitolina cho biết cô sẽ quyên góp toàn bộ số tiền thưởng mà cô có được sau giải quần vợt International de Strasbourg tại Pháp cho các trẻ em ở quê nhà. Tay vợt từng 2 lần vào bán kết Grand Slam đã giành chức vô địch WTA đầu tiên sau gần 2 năm và cũng là danh hiệu đầu tiên kể từ khi cô là mẹ. Sau chiến thắng trước Anna Blinkova của Nga với tỷ số 6-2-6-3 trong trận chung kết hôm 27 tháng 5. Trong bài phát biểu sau trận đấu, Svitolina đã nêu bật hoàn cảnh khó khăn mà quê hương cô đang trải qua. Tay vợt 28 tuổi nói, "Tôi muốn chia sẻ vinh quang này với Ukraine, đất nước của tôi. Tất cả tiền thưởng từ giải đấu sẽ được chuyển đến những đứa trẻ Ukraine. Cảm ơn tất cả vì những gì mọi người đã hỗ trợ chúng tôi. Cùng với nhau, chúng ta sẽ kết thúc cuộc chiến." Svitolina và chồng, vận động viên quần vợt Gael Milfrin đã đón cô con gái đầu lòng vào tháng 10 năm ngoái. Tay vợt Ukraine bắt đầu trở lại thi đấu hồi tháng 4. Chức vô địch International de Strasbourg tại Pháp là danh hiệu thứ 17 trong sự nghiệp của cô. Sở Cứu hỏa Ý cho biết nước ở kênh đảo chính của Venice đã chuyển sang màu xanh lá huỳnh quang vào hôm Chủ nhật ngày 28 tháng 5. Nguyên nhân hiện tượng này đang được điều tra làm rõ. Cơ quan bảo vệ môi trường khu vực APAP đã thu nhập các mẫu nước có màu với sự giúp đỡ của Sở Cứu hỏa. Các chuyên gia của cơ quan này hiện đang điều tra nguyên nhân của sự thay đổi màu sắc. Hãng thông tấn ANSA của Italy cho biết, đại diện của Bộ Nội vụ tại Venice, ông Michel Di Bari đã triệu tập một cuộc họp khẩn cấp để đưa ra các biện pháp đối phó khả thi. Hãng thông tấn ANSA đưa tin, theo kết quả điều tra sơ bộ của APAP và cảnh sát, sự thay đổi màu sắc này là do một loại thuốc nhuộm thường được sử dụng để theo dõi rò rỉ nước và rằng chất lỏng này không đe dọa đến sức khỏe của cư dân địa phương. Dòng nước có màu xanh kéo dài từ cầu Rialto đến một phần của Grand Canal. Người đứng đầu vùng Veneto, ông Luca Draia cho biết trên Twitter rằng hiện tượng trên đầu tiên được báo cáo bởi người dân địa phương. Cảnh sát cho biết họ đang điều tra vụ việc. Không có người hoặc nhóm nào ngay lập tức nhận trách nhiệm về việc Grand Canal chuyển sang màu xanh lục. Tuy nhiên, cuối tuần trước, một nhóm bảo vệ môi trường đã sử dụng than củi để biến nước của đài phun nước Trevi ở Rome thành màu đen để phản đối chính sách khí hậu của chính phủ. Vụ việc mới nhất cũng khiến mọi người liên tưởng đến một sự kiện vào năm 1968. Nghệ sĩ người Argentina Nicolás García Uriburu đã nhuộm xanh các vùng nước ở Grand Canal của thành phố để thúc đẩy nhận thức về môi trường trong thời gian diễn ra triển lãm nghệ thuật quốc tế Venice. Thưa quý vị, thủ đô Berlin của Đức hôm 28 tháng 5 đã ngập tràn trong ánh nắng ấm áp và không khí rộn ràng của lễ hội đa văn hóa Carnival de Cultural. Đây là lần đầu tiên sự kiện được tổ chức sau 3 năm bị gián đoạn vì đại dịch Covid-19. Hàng nghìn du khách đã đổ về Berlin, chìm đắm trong các buổi diễu hành, nơi các cộng đồng địa phương thể hiện cội nguồn văn hóa của mình thông qua khiêu vũ, âm nhạc hay các hình thức biểu đạt khác. Một người dân gốc Angola tên Bella chia sẻ, "Trước hết tôi ở đây để hỗ trợ cha tôi và nhóm của ông hoàn thành màn trình diễn. Đi bộ quanh đây và ngắm nghía mọi thứ, xem có bao nhiêu người đến Berlin trong dịp này. Tất cả thật sự rất tuyệt vời."
Lễ hội Carnival de Cultural là sự kiện được tổ chức hàng năm kể từ năm 1996 vào khoảng cuối tuần lễ Ngũ Tuần. Kéo dài trong 3 ngày, lễ hội bao gồm các đám rước, biểu diễn sân khấu và các sự kiện âm nhạc tôn vinh hòa bình, lòng khoan dung và chủ nghĩa đa văn hóa. Trước đại dịch, có tới 1 triệu du khách tham gia lễ hội, biến đây trở thành một trong những lễ hội lớn nhất ở Đức. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.